Dạ vâng, xin kính chào toàn thể tất cả anh em trong nghề nhôm kính. Ngày hôm nay thì công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam xin trân trọng giới thiệu với toàn thể tất cả anh em trong nghề nhôm kính một dàn máy đầy đủ để sản xuất cửa nhôm sinh pha. Dạ vâng, thì để sản xuất cửa nhôm sinh pha thì một dàn đầy đủ cơ bản của chúng ta sẽ gồm có 5 máy. Thứ nhất là một là máy cắt nhôm hai đầu, hai là máy ép góc nhôm sinh pha, ba là máy phay đầu đố, thứ tư là máy đột dập và thứ năm nó là bình hơi, bình nén khí đấy ạ. Vâng, thì tổng thể nó là có 5 máy này. Dạ vâng, thì đây là dòng hàng Factor, là một trong những thương hiệu máy là bán chạy nhất thị trường Việt Nam và một trong những thương hiệu mà khách hàng tin tưởng và sử dụng rất là nhiều. Dạ vâng, đối với dòng hàng Factor này thì chúng tôi là thiết kế là màu bản quyền, đó là sử dụng là màu xanh ngọc lục bảo, là một trong những thương hiệu màu là đăng ký bản quyền của công ty chúng tôi. Bất kỳ một công ty nào đó mà sử dụng màu này thì đó là công ty nhái theo sản phẩm của công ty chúng tôi. Dạ vâng, thì là để mà sản xuất cửa nhôm sinh pha thì trước tiên chúng ta sẽ là theo dõi về sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu. Dạ vâng, thì đây là sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu, một trong sản phẩm mà khách hàng sử dụng rất là nhiều. Đối loại này thì nó cắt được tất cả loại nhôm luôn, sinh pha dày 2 ni hay một số con loại nhôm hộp thành vách dựng dày 3 ni là cũng đều cắt được hết. Đây là dòng hàng thương hiệu Factor 88. Đối với sử dụng hệ thống Factor 88 này thì là đang sử dụng hệ thống motor vuông 3 kW của Italia. Hệ thống lưỡi của nó là đường kính của nó 450, lưỡi cắt của Nhật. Đấy, và đối với sản phẩm này thì cắt được hai góc. Một góc chúng ta đang quan sát đây là góc là 45 độ và góc tiếp theo nó là góc 90 độ. Chúng ta cắt 45 hay 90 chỉ cần thao tác vặn nút trên bàn điều khiển đó, là tự động là góc là sẽ đẩy góc đi đúng vị trí chúng ta yêu cầu. Đấy, là cắt được hai góc tất cả 45 và 90. Và đối với sản phẩm này thì là chuyển góc hoàn toàn bằng bít tông. Đấy, sản phẩm này thì đầu máy sẽ được đỡ trên hai bệ thép rất là chắc chắn. Đây là bệ thép của mặt trước và kia là bệ thép mặt sau. Và bít tông đây là đường sau máy là đẩy góc và chuyển góc đi nè, chuyển góc hoàn toàn bằng bít tông này luôn. Ở gầm máy đây nó không có bánh răng. Đấy, hay là không có bít tông ở gầm máy đâu, là chuyển bít tông ra đường sau rồi, vì thế sẽ ổn định và sẽ chống được mặt nhôm và chống được dầu làm mát ảnh hưởng tới bít tông. Và tất cả hai bên đầu máy đều thiết kế là hai cái máng trượt DC. Đấy, là khi chúng cắt DC nhỏ tự động dốc trượt ra ngoài. Đấy, máy có 3 bít tông kẹp phôi rất là chắc chắn. Đầu máy bên phải là 2, đầu máy bên trái là 1. Bít tông này rất là to, có thể kẹp được 2 thanh, 3 thanh liền cùng lúc. Đối với hệ thống này thì là tất cả bản điều khiển đấy đều được chuyển hóa tiếng Việt hết, rất là dễ sử dụng cho anh em. Đấy, hút bọc đây đều được bọc bằng cao su hết để chống nước, chống mặt nhôm. Đấy, tất cả các máy đây thì đều tích hợp thêm hệ thống là hãm hơi đầu máy số 2. Tất cả máy đầu bên trái là cố định, đầu máy số 2 là chúng ta di chuyển được. Muốn cắt kích thước bao nhiêu chúng ta di chuyển đầu máy số 2 này đi. Đấy, và chúng ta nhìn thấy kim chỉ thước ở đây. Đấy, hệ thống thiết kế là kim chỉ thước đấy ạ. Vâng, rất là hiện đại luôn. Đều tích hợp thêm hệ thống là kính núp. Đấy, kính núp để cho anh em quan sát hơn, rất là dễ trong buổi tối. Và ngoài ra thêm hệ thống đèn led đấy ạ. Đây, loại cao cấp này thì mới có hệ thống đèn led này. Và ngoài ra tất cả các máy đây thì nó đều có hệ thống là thước đấy ạ. Anh em quan sát này, thước ốp nhôm. Thước nó ốp trong cây nhôm, về thế thước của nó rất là thẳng. Và ngoài ra máy là sử dụng hệ thống là đường dây trượt phi 42. Đường dây của nó rất là to khỏe chắc chắn. Vâng, đường dây đều thiết kế nằm bệt trên thân máy luôn. Và ngoài ra đầu máy số 2 được di chuyển trên hai đường dây này. Thì tất cả ở những cái trục bi của nó thì đều thiết kế thêm hệ thống bịt mặt nhôm để không ảnh hưởng tới hệ thống trục bi ở đây, để không bao giờ bị xước đường dây luôn. Đấy. Và ngoài ra thì đối với dòng hàng này thì là chúng ta quan sát về đường sau máy ạ. Vâng, hệ thống là sử dụng dây xích của nó rất là to. Như một số video lần trước thì tôi đã giới thiệu cho anh em rồi. Đấy, dây xích này có thể là người 8-90 cân là đứng lên vô tư thoải mái luôn, không bao giờ có thể là bị gãy xích cả. Đấy. Đặc biệt là hệ thống là ca đựng dầu rất hiện đại. Đây là một trong sản phẩm ca đựng dầu độc quyền nhất của bên công ty chúng tôi. Nhiều công ty khác thì chỉ sử dụng một số cái can nhựa, can đựng rượu, đựng bia thôi ạ. Và còn đây là can đựng dầu, là hệ thống đều có màng nọc hết. Khi dầu hút lên là cũng đều có hệ thống là nọc hết để đảm bảo an toàn cho hệ thống là vòi phun dầu, phun ra nó ổn định, không bao giờ bị tắc. Đấy. Đây là mặt sau của máy, 2 bít tông để đẩy lưỡi. Tiếp theo nó hệ thống điện ở trong tủ điện ạ. Vâng, tất cả máy đây đều sử dụng điện của hãng Chin, là hãng của Nhật Bản. Đấy, hai đầu máy là đều thiết kế thêm 2 át này anh em này. Đấy, 2 át để ổn định cho hệ thống điện hơn, an toàn hơn. Rồi 2 cục khởi, rồi chống đỏ pha, cầu trì, rồi 2 con timer nhiệt để cảm biến nhiệt độ của motor. Hệ thống điện thì tất cả đều đánh số hết. Đấy, anh em quan sát này, đều đánh số hết, bằng số với chữ cái hết. Vì thế là anh em có thể sau này sử dụng ấy, là chúng tôi có thể là
chỉnh sửa cái thứ hay là hướng dẫn cho anh em cách chỉnh sửa nó rất là dễ, rất là tiện lợi. Cái dòng hàng cao cấp nó mới thế này anh em ạ. Tất cả hệ thống điện chúng tôi cam kết cho anh em là 100% bằng đồng hết. Nếu mà anh em mà trở về mà kiểm tra bằng nhôm thì chúng tôi xin cẩu máy về và chúng tôi sẽ đền tiền gấp đôi luôn. Đấy. Và ngay sau đây thì tôi sẽ là test máy thử cho anh em xem. Đây, máy thì sẽ này. Khi chúng ta muốn đo được vị trí rồi, bắt đầu chúng ta đưa phôi vào kẹp bít tông ạ. Và sau đó khởi động motor. Đấy, anh em thấy là motor công suất là 6 kW, hai đầu máy, nghe tiếng rất là khỏe luôn. Đấy. Đấy, hệ thống nuôi cắt đưa ra rất là khỏe, hệ thống nuôi cắt đưa ra rất là đều luôn. Đây, và tôi sẽ test máy cắt nhôm thử cho anh xem. Đây, hai bít tông kẹp phôi đây anh em ạ. Hai bít tông rất là to mà rất là khỏe luôn. Anh em thấy là khi cắt vào DC tự động là trượt ra ngoài luôn. Đấy. Anh em xem này, DC là tự động là văng trượt ra ngoài luôn. Vì thế là lưỡi cắt thu về nó không bao giờ bị vấp, không bao giờ bị cuốn DC vào gầm. Một số dòng hàng rẻ là những cái mặt bích bên đây này, đấy là người ta thiết kế nó bằng phẳng luôn. Vì thế là khi cắt DC nó hay bị cuốn vào gầm. Đấy, anh em xem thành phẩm này. Đây là nhôm sinh pha chính hãng, là dày 2 ni anh em ạ. Đấy, vết cắt của nó thì rất là sắc nét luôn, rất là mịn. Tất cả lưỡi cắt của Nhật này chúng tôi sẽ bảo hành cho anh em trong vòng 6 tháng nhá. 6 tháng đầu tiên mà bị vấn đề ba vía móp nhôm nổ nhôm thì chúng tôi sẽ đổi lưỡi mới hoàn toàn cho anh em luôn. Đấy. Đây là sản phẩm là máy cắt nhôm hai đầu thế hệ mới. Đấy. Và tiếp theo khi mà chúng ta có thể là cắt nhôm xong rồi thì là về sinh pha ấy, thì tiếp theo là chúng ta sẽ sử dụng tới công đoạn tiếp theo là máy ép góc ạ. Đây là sản phẩm máy ép góc nhôm sinh pha. Một số loại nhôm cỏ hay một số loại nhôm Việt Pháp ấy thì đa phần người ta sử dụng là bắt vít góc hoặc có thể dùng ke nhảy thôi. Còn đây là sử dụng hệ thống là máy ép góc tự động để sấn nhôm nó ăn chết vào ke luôn. Đấy, thì là cái góc này thì sẽ là vĩnh cửu luôn anh em ạ. Nó còn bền hơn cả gỗ nim luôn. Đấy. Đây là sử dụng máy ép góc là thế hệ mới, có 3 bít tông kẹp phôi rất là chắc chắn. Rồi hệ thống đèn chiếu sáng này. Đấy. Hệ thống là dao của nó được tôi luyện bằng thép rất là kỹ. Những cái bệ dao của nó đều sử dụng là bằng thép trắng hết này. Một số dòng hàng rẻ sử dụng bằng thép đen thôi anh em ạ. Đấy. Nhìn máy rất là khỏe, cứng cáp. Hệ thống bản điều khiển đây nó là đều được chuyển hóa bằng tiếng Việt hết, rất là dễ sử dụng cho anh em. Đây là em góc bằng kỹ thuật số nhá. Anh em có thể chọn là cái hành trình dao của nó bằng kỹ thuật số, bằng cái thời gian. Đấy, mình làm cửa đi nó 1 giây 15, mỗi lần làm cửa đi mình bấm về 1 giây 15. Làm cửa sổ nó 2 giây 15 thì mỗi lần làm cửa sổ mình bấm về 2 giây 15. Đấy, hệ thống điện của máy ép góc anh em này, đấy, xem rất là hiện đại luôn. Đều có át tổng này, rồi cục khởi này, rồi chống đảo pha này, rồi cầu chì hết này. Đấy, một số dòng hàng rẻ là sẽ không có chống đảo pha này đâu anh em ạ. Đấy. Hệ thống là điện rất là an toàn. Đấy. Đây là hệ thống máy ép góc tự động. Tiếp theo là đến sản phẩm thứ ba. Đấy, thì là khi mà có thể anh em làm thì sẽ có rất nhiều cái cửa lớn mà ta cần phải chia đố thì phải sử dụng thêm máy phay đầu đố này. Đấy, thì đặc biệt về nhôm sinh pha, nhôm dày thì phải có máy phay đầu đố này mới phay được. Hay một số cái hệ nhôm vắt cạnh như PMA phải có máy phay này mới phay được. Đây là loại máy phay đầu đố theo nhanh. Motor công suất 3 kW thế hệ mới nhất, tích hợp là 4 cổ bi. Đấy, hệ thống cổ bi của motor đấy ạ. Đấy, tích hợp hệ thống là cổ bi. Đấy, một số dòng hàng rẻ là nó không có cổ bi này. Đấy, vì thế là khi là motor hoạt động lâu dài thì nó không ổn định cao. Rồi cữ đây, nó 6 này cữ để cho 6 này nhôm đây. Thì quá trình thay dao rất là nhanh. Hệ thống bàn điều khiển đây đều chuyển hóa tiếng Việt hết rồi. Chúng ta thay dao chỉ vặn nút thay dao là trong vòng 10 giây thôi là chúng ta đã thay xong một cái dao rồi. Đấy. Rồi tiếp theo là hệ thống điện này cũng rất an toàn. Hệ thống máy phay tích hợp thêm bít tông dầu. Đấy, rồi hệ thống điện cũng đều có át rồi chống đảo pha đầy đủ hết. Đấy. Tiếp theo sản phẩm thứ tư để làm cửa nhôm sinh pha thì là cửa đi thì đa phần là anh em dùng ép góc rồi, không cần phải đột. Nhưng mà để mà làm cửa nùa thì chúng ta phải cần sử dụng cái máy đột này. Đây là máy đột dập cho cửa nùa sinh pha hệ 93. Đấy, chuyên làm cho đột cửa nùa. Đấy, và tiếp theo sản phẩm thứ 5 nó là bình hơi, bình nén khí đấy ạ. Đấy.
Đây là bình nén khí 300 lít của hãng Bono Đài Loan. Đấy, đủ cho công suất cho cả một dàn máy hoạt động ổn định lâu dài. Đấy, thì vừa rồi tôi đã giới thiệu cho anh em là một dàn máy. Tổng thể là có 5 máy để sản xuất cửa nhôm sinh pha. Đấy. Cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi video. Anh em hãy ấn nút đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều sản phẩm mới nhé.